This is an emergency broadcast. This message is broadcast to the entire country at the request of the remains of the Jamaican government. Jamaica has fallen at the hands of the radimixovirus. After the massive arrival of refugees from different countries, many refugees came with the disease and said disease spread among Jamaicans. More than 86% of the Jamaican population is now infected with radimixovirus. Most cities are now under siege or are for falling. The army and police were totally overloaded and are now collapsed. Thousands of swarms of flies have also been seen around the entire country. This is believed to have to do with the R.M.V epidemic. If you wish to survive, it is highly recommended keep and manage the resources you have on hand well. It is advisable to carry a personal defense weapon, such as guns and a knife. Having said all this, we have to say goodbye and wish you good luck. TVJ will stop operating indefinitely from today. Until then, we wish you very good luck and may God be with you. Đây là lây lan cho cả nước, là cập nhật đầu tiên về dịch R.M.V trong nước. Hôm nay 23 tháng 3, ghi nhận 97.000 ca nhiễm radimixovirus và 36.067 ca tử vong, nâng tổng số ca nhiễm trên cả nước lên 10.023,98 triệu người. Song Cô Long, khu Bôn Cô, Đông Nam Song và Đồng Bang Song Hồng là những khu vực ghi nhận nhiều ca nhiễm nhất. Lệnh giới nghiêm và kiểm dịch đã được thiết lập tại các thành phố lớn nhằm ngăn chặn loại virus nguy hiểm này tiếp tục lây lan khắp cả nước. Toàn bộ người dân được khuyến cáo không nên rời khỏi nhà trừ khi cần thiết. Chính phủ, cùng với cảnh sát và ở mức độ thấp hơn là quân đội, đang làm mọi cách có thể để ngăn chặn tình hình. Nhiều bệnh viện đang bị quá tải và tình trạng tại các bệnh viện có thể xảy ra xấu đi các bệnh viện khác. Loại virus này đã tàn phá một số quốc gia ở Mỹ và gây ra cuộc khủng hoảng kinh tế và sức khỏe trên toàn thế giới, và nếu tình hình không được ngăn chặn, đất nước này có thể bắt đầu tan rã. Hãy cảnh giác và chuẩn bị.